Kính thưa quý vị, phần lớn mọi người đều tin rằng mình có thể chỉ ra ai là người tốt, ai là kẻ không đáng tin chỉ qua việc tiếp xúc. Thế nhưng, những kẻ xấu trong đời thực lại không dễ lộ diện như những vai phản diện trong phim ảnh. Làm thế nào để vượt qua những cảm xúc chủ quan cá nhân, để nhìn ra bản chất con người là một kỹ năng sinh tồn cần thiết. Trên đời có hai thứ không thể nhìn thẳng. Một là mặt trời, hai là lòng người. Đó chính là mặt tối nhất của con người. Hiểu rõ bản chất một người giống như tiêm vaccine phòng bệnh cho tâm hồn. Liều thuốc này sẽ giúp chúng ta hiểu rõ được ai đáng để kết giao và ai nên giữ khoảng cách. Muốn nhìn rõ bản chất một người thì không cần trắc nghiệm hay đoán mò, mà phải qua kiến thức kỹ năng. Tôi sẽ tiết lộ cho bạn bí kíp nằm lòng, đó là 4 lỗi sai lầm khi nhìn người và 3 thuốc thử để kiểm tra. Kính thưa quý vị, ông bà ta có câu tri nhân tri diện, bất tri tâm. Trước khi Adolf Hitler gây ra chiến tranh trên toàn thế giới, người dân Đức vẫn coi ông ta là một nhà lãnh đạo tiềm năng. Ví dụ kinh điển này cho thấy bạn không thể biết được bản chất của một con người dù có tiếp xúc hay là tìm hiểu về họ nhiều đến như thế nào. Thường chỉ đến khi gánh chịu hậu quả họ gây ra, bạn mới giật mình nhận ra họ nguy hiểm đến nhường nào. Việc đánh giá sai bản chất của những người xung quanh là một phần tất yếu của tâm lý con người. Chúng ta có xu hướng đánh giá thấp sự phức tạp trong hành vi của người khác, đồng thời lại đánh giá cao khả năng nhìn nhận của mình. Làm thế nào để tránh những đánh giá sai lầm về người khác? Sau đây là 4 lỗi nhìn người hầu như ai cũng mắc phải trong giao tiếp. Lỗi số 1: nhìn mặt mà bắt hình dong, dựa dẫm quá nhiều vào ấn tượng gặp mặt. Điều này cho thấy ấn tượng khi tiếp xúc hoàn toàn không thể tin cậy 100%, và do đó bạn nên tỉnh táo hơn khi nhận định về một con người. Sử dụng mọi nguồn thông tin mà bạn có, thay vì chỉ dùng những ấn tượng từ việc tiếp xúc với họ. Lỗi số 2: luôn giả định rằng ai cũng là người tốt. Các nhà tâm lý học cho rằng chúng ta luôn có xu hướng tin rằng bản chất của con người là tốt đẹp. Vì vậy, khi chúng ta phải đánh giá một ai đó, thay vì thu nhập thông tin trước, chúng ta lựa chọn tin tưởng họ trước. Điều này dẫn đến việc ta khó chấp nhận sự thật nếu như họ là người xấu. Chỉ đến khi thu thập được một lượng lớn bằng chứng không thể chối cãi được, chúng ta mới chấp nhận rằng điều mình tin tưởng là sai. Lỗi số 3: chúng ta tin rằng việc đọc vị người lạ là điều dễ dàng. Theo nhiều nhà phê bình, một trong những điều làm nên thành công vang dội của series phim Friends là ở nội dung đơn giản nhẹ nhàng. Các nhân vật biểu hiện cảm xúc, suy nghĩ của họ chỉ thông qua biểu cảm khuôn mặt hay là ngôn ngữ hình thể, tạo cho cái bộ phim một mạch phim rõ ràng, dễ theo dõi và phù hợp để giải trí. Thế nhưng trong đời thực, không ai biểu hiện hết suy nghĩ và cảm xúc của họ một cách rõ ràng ra bên ngoài như trên những cái bộ phim. Một kẻ nói dối tài tình sẽ không để lộ những biểu hiện như là tránh tiếp xúc bằng ánh mắt hay là thay đổi giọng nói. Vì thế, khi tiếp xúc với người lạ, đừng quá tin rằng những gì bạn thấy họ thể hiện thực sự là những gì họ đang suy nghĩ trong đầu. Lỗi số 4: để vẻ ngoài che lấp đi bản chất thật. Trước khi Bernie Madoff lộ diện là một kẻ lừa đảo, ông ta luôn xuất hiện trong vẻ ngoài lịch thiệp và tri thức nhất. Không một ai mảy may nghi ngờ rằng vị chuyên gia tài chính có vẻ ngoài đáng tin cậy này đang cưỡng đi của họ số tiền tích cóp cả đời.
Đây là một ví dụ điển hình cho thấy việc đánh giá ngoại hình có thể ảnh hưởng sai lệch như thế nào đến nhận định của chúng ta. Vậy, làm thế nào để ta vượt qua được điểm mù này? Trước khi bạn đưa ra nhận định về một con người, hãy ghi nhớ 3 điểm quan trọng sau. Chúng ta cần nhận thức rằng khả năng phán đoán bản chất con người của chúng ta nó có hạn chế, và góc nhìn của chúng ta sẽ có nhiều cái điểm mù bởi những cái niềm tin và định kiến thông thường. Trước khi đi đến kết luận về một người, hãy thu thập càng nhiều thông tin về họ càng tốt. Đặc biệt, lưu ý là lấy thông tin từ nhiều nguồn khác nhau, thay vì chỉ dựa vào những cái quan sát chủ quan khi mà tiếp xúc với họ. Cuối cùng, hãy luôn cởi mở và thông cảm cho những người tin lầm vào kẻ xấu. Điều này giúp bạn có cái nhìn thoáng hơn, cũng như là mình sẽ học hỏi được từ sai lầm của người khác, từ đó rút ra kinh nghiệm cho chính mình. Và sau đây là bí kíp 3 thuốc thử thể hiện bản chất con người. 1. Tiền. Nhìn thấu được bản chất của lòng người. Làm thế nào để nhìn thấu được lòng người nhanh chóng? Nhiều người cùng chung câu trả lời: chỉ cần liên quan về tiền bạc. Những người vay tiền trả đúng hạn là đáng tin cậy. Những người có thể cho bạn vay tiền mà không do dự, xứng đáng là tình bạn sâu sắc. Tiền là cái vật ngang giá chung để trao đổi hàng hóa, dịch vụ. Đôi khi cái thứ cho vay đi không phải là tiền, mà là cái sự tin tưởng và tình nghĩa. Lúc bạn ở cái đỉnh cao, người cho bạn vay tiền có thể rất nhiều, nhưng lúc bạn khó khăn, người tình nguyện cho vay lại chẳng được bao nhiêu. Vay tiền có thể nhìn thấu ai mới là người bạn tốt thực sự, còn ai giả tình giả nghĩa. Tôi có một anh bạn trở về quê nhà trong vinh quang. Anh trở thành báu vật trong mắt của dân làng. Trước khi nổi tiếng, họ hàng hay là người làng ít khi đến nhà anh thăm hỏi. Nhưng khi thành danh rồi, mọi người đến chơi tới tấp, tỏ tình làng xóm hữu hảo thân thiết. Mục đích của những người này nó đều như nhau, không phải đến chúc mừng sự thành công của anh, mà để nhận tiền từ anh. Giàu có rồi phải báo đáp quê hương và làng xóm. Họ nói với anh như vậy. Anh vốn rất là tốt bụng, giúp xây đường cho làng, sẵn sàng cho tiền những người đến xin với lý do vợ ung thư sắp chết, hay bố mẹ già không có thu nhập. Hoặc ai ngỏ ý vay tiền, anh cũng sẵn sàng móc túi. Số tiền cho vay đã lên tới khoảng 3 tỷ, nhưng anh cũng biết rằng là không thể nào lấy lại được. Có vay là có trả. Người nhân phẩm tốt sẽ trả nợ đúng hạn. Người nhân phẩm không tốt sẽ luôn tìm cách trì hoãn, dây dưa không có trả. Cũng có cái câu là như vậy: hoạn nạn mới thấy chân tình. Khi bạn khó khăn, người sẵn sàng đứng ra giúp bạn, đó mới là bạn bè thực sự. 2. Thái độ khi tức giận. Nhìn người đừng nhìn lúc họ được, hãy nhìn những lúc họ mất. Muốn nhìn nhận rõ một người thì phải xem lúc họ giận dữ, bởi vì nổi giận khiến người ta bộc lộ cái bản tính con chứ không phải người nữa. Từ đó có thể nhìn nhận được sự tu dưỡng và nhân phẩm của họ. Tiến sĩ Olison Martin, người sáng lập tạp chí thành công nổi tiếng khắp nước Mỹ, trong một cuốn sách từng đã viết như thế này: bất cứ khi nào bạn cũng không nên làm nô lệ cho cảm xúc của mình. Không nên bắt mọi hành động phải phụ thuộc vào cái cảm xúc, mà tự bản thân phải học cách kiềm chế cảm xúc. Con người sống trên đời khó tránh khỏi hỉ nộ ái ố. Một người khi tức giận biểu hiện thế nào thì sẽ nhìn nhận ra nhân phẩm chân thực nhất của họ. Khi tức giận, con người thường mất khả năng lý trí và mất kiểm soát, không che giấu được mình. Vui mừng thì có thể ngụy trang được, thiện lương cũng có thể ngụy trang được, nhưng nổi giận thì có thể thiêu hủy hết thảy lớp vỏ ngụy trang, sẽ hiển thị ra bản chất nằm sâu ở trong tâm. Có người hãy tức giận thì liền bộc lộ ngay ra ngoài, không quan tâm đến tâm trạng của người khác. Nhưng như thế chỉ khiến sự tình tệ hại hơn.
mâu thuẫn càng khoét sâu thêm, quan hệ ngày càng xa cách. Người có tu dưỡng, nhân phẩm thực sự tốt, khi tức giận vẫn giữ được cái lễ phép cơ bản, vẫn nói về công việc một cách có lý trí, đặc biệt không giận cá chém thớt. Tức giận là bản năng, nhưng khắc chế được tức giận đó là bản lĩnh. Một người có cảm xúc ổn định thường có vẻ mặt ôn hòa, khiến người khác dễ chịu. Còn một người hơi chút là nổi giận thì ai gặp cũng chỉ muốn trốn tránh thôi. 3. Thái độ với người lạ. Để xem tính cách và trình độ học vấn của một người, hãy xem cách họ đối xử với người lạ như thế nào. Một số người hiền lành nhưng lại rất thô lỗ khi nói chuyện với người lạ, bởi họ nghĩ rằng chỉ giao tiếp với người này một lần và không gặp lại nữa. Vì vậy, đâu có cần phải giả vờ. Đó, một doanh nhân Nam Phi tên là Peter được mời đến thăm nhà của Tổng thống Nelson Mandela. Đích thân vị Tổng thống khi đó là 78 tuổi đã đứng ngoài cửa chào đón ông. Theo quy định của công ty, tài xế sẽ phải ở ngoài xe chờ chủ nhân. Vì vậy, sau khi tài xế được Mandela mời uống nước, đã lặng lẽ trở lại xe chờ Peter. Khi đến giờ ăn trưa, đầu bếp đã nhắc 2 lần, nhưng không thấy vị tổng thống động tĩnh gì. Peter cũng cảm thấy rất là khó hiểu. Mãi đến 1 giờ chiều, Mandela mới hỏi: Peter, khi nào thì ngài mời tài xế vào dùng bữa? Thấy Peter còn ngỡ ngàng, Mandela đã đi tới bãi đậu xe, gõ vào cửa kính, cúi đầu nói với tài xế: Xin lỗi, tôi muốn mời ông cùng dùng bữa với chúng tôi, được không? Bữa trưa muộn này khiến cả Peter và người lái xe rất là cảm kích. Chỉ khi bạn thân thiện với người lạ, bạn mới có thể phản ánh chân thực tính cách của mình. Đối xử với người lạ bằng sự tôn trọng và tin tưởng cơ bản cũng phản ánh bản chất của một con người. Còn với những người trong lòng không có tình thương, không có sự tử tế giữa con người với nhau, có đáng để bạn kết giao, đáng để bạn bỏ tâm sức? Kính thưa quý vị, phần chia sẻ của tôi đến đây là hết. Nếu quý vị thấy hay, hãy like và chia sẻ gieo hạt cho nhiều người được biết. Quan trọng, nhớ đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để nhận thêm những kiến thức giá trị tiếp theo. Và hãy cho tôi biết bí quyết của bạn trong việc nhìn người đó là gì. Chân thành cảm ơn quý vị.